Chào tất cả mọi người cùng đam mê. Mới hôm nay ngoài Bắc thì thời tiết khá là lạnh. Và đầu clip thì mình xin chúc cho tất cả những anh em cùng đam mê chăm sóc được tốt những chú chim yêu quý của mình qua cái đợt lạnh này. Thì đằng sau mình đây chính là cái buồng chuối mà mình thường xuyên mình cho ăn. Và đây là hôm nay là mình làm cái clip đây để mà đăng lên cho những anh em thời gian vừa qua có gọi điện cho mình hỏi về để mà xem những cái cảnh chim nó về nó ăn và nó ngắm những cái cảnh đó nó như thế nào. Tí nữa mình sẽ lắp vào trong cái chuồng vịt, trại vịt nhà mình đây. Thì mình sẽ quay cái ra thì mình sẽ review cho anh em xem. Đó là những cái cách để mình ngắm những cái đàn chim một cách tự nhiên nhất anh em ạ. Có một số các bạn có hỏi cho mình ấy, thì bảo tại sao em cũng treo mà nó không dám đến ăn. Thì theo bản năng của con chim ngoài tự nhiên ấy, thì nó phải thấy thật sự an toàn thì nó mới đến ăn anh em ạ. Mình đã làm những cái cảnh này khá là lâu rồi thì nó quen rồi thì nó mới được như vậy. Hy vọng rằng cái clip này nó sẽ giúp cho những anh em cùng đam mê xem được những cái cảnh mà bây giờ ở tự nhiên nó cũng không còn nhiều nữa. Chúc mọi người xem clip vui vẻ nhá.
Bye.